Ba mua đây ít bè luộc ăn không ăn được. Từ từ. Rồi. Để tao mất tan tới rồi. Tôi mới tự hô luôn á. Cái này 60.000 một gói bằng một gói thải đặc sân tới đấy con đâu á. Chua gì cái gói ngoài ấy. Cái gói nó dày như thế này mà sao không được. Tí về đâu mà khóc. Đâu về không bộ được. Nhưng bó gì ra cái biển nhưng không. Rồi 10.000 chị ạ. Và 05 và 85.000. Bác à. Hôm nay bác đi chào muộn thế. Vừa mới đi á. Mai đâu có bác ạ. Dạ. Cô cắp ạ. Bà ăn cắp không nào bà mặt ra chợ cho mà. Đâu mà đất đồng quá bắt ra chờ đây bắt Mỹ đâu đây này buổi sáng không nước rồi chiều này sáng gió chiều mát quên cái gì vậy? Túi đẹp chỉ làm mấy cắt ra một luôn. Quên hả như cắt à? Gì? Gì bà? Nhà thiệt đâu? Tao nói chị bán thiệt đó. Yên tâm, chị bán thì như vậy. Bây giờ, rau thao chưa thì không, tự nhiên mơ đó là. Đây, đây ngồi trong đấy nè. Đi xe đấy. Mày nó còn hết sớm nó hết muộn mày. Tắt đi.
Nó ăn cái bơ rồi ăn. Mà trẻ đôi lít thì mình đôi vậy ha. Chị mua ngô này này. Lên tỉnh cái chợ lớn mất con cúc. Con vậy? Nhà hả? Thôi nhà hai tạ. Ngon. Thử đi. Rồi ạ, 20.000. Cái ngon cái dừa mày nè, thêm cho 2 quả. Đâu ra đi. Ba đây. Nay đi đây à? Quay ra để đồ đây ra. Ngô này, ngô từ cốc này, ngô ngon này, 6.000 cái ngô cái đẩy đầy đây. Mai thì thả chuột. Này, tép mở to nhạc này may mắn cả năm. Mở to nhạc này là may mắn cả năm nha. Đây, đây là ca đây. Đây là ca đây. Vậy phải tốt. Để tại vì tôi có gì, nó là gì? Đấy, con nhật nó không có răng đâu. Ngồi qua đi. Ôi, 5.000 là 15 là 20. Vừa bán đồ mẫu cái củ. Lấy chân này, lấy chân. Chân gì bán? Chân hay là? Chân đầu. Chân thường với cạo. Thấy không? Không được lấy gì nữa. Này là cứt bán rẻ. 10.000.